Mời các bạn xem cái ngoại thất và nội thất máy bay Airbus A350 mà Vinh đi từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh và từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội vừa qua để chữa bệnh cho 8 bệnh nhân ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Và ở đây thì máy bay này có sức chứa là được hơn 300 hành khách, và phi hành đoàn cùng với đội ngũ tiếp viên. Nội thất được thiết kế rất là gọn gàng, ngăn nắp. Nhưng theo kinh nghiệm của tôi thì khi các bạn mà đặt vé để đi máy bay ấy, thì nên tìm những ghế ở trên gần đầu máy bay thì sẽ dễ chịu hơn. Sắp đến nơi rồi. Cuối máy bay ở trên phần đầu máy bay, phần thân trên máy bay thì độ rung nắc ít và tiếng ồn ít, nhưng khi ngồi ở ghế càng ở phía sau thì tiếng ồn càng cao và độ rung nắc càng nhiều, nên là cảm giác nó sẽ khó chịu hơn. Do tôi muốn ngồi ở gần cửa sổ nên đã được xếp ở cái chuyến về là tận cuối máy bay ở hàng ghế số 41 lên, và mỗi hàng ghế thì có 9 ghế. Trên tổng số là 42 hàng là được trên 300 hành khách đấy ạ. Và trong cái clip này tôi đang quay này là có ở trong nhà vệ sinh nha. For your safety, allow to remind turn off receivers, transmitter and mobile phone. Consider fly mode and silent mode and changes vibration. These no electronic devices. Fly hand locker and the seat pockets in front of you during taxi, takeoff and landing. Opening the aircraft door is strictly forbidden. You will be fined up to 20 million for flight safety violation. Please refrain from smoking during the flight and pulling electronic cigarettes. In accordance with the Civil Aviation Authority of Vietnam, passengers are required to wear a face mask and strictly follow a pandemic prevention regulation throughout the flight. And at arrival airport, violation will be fined up to 3 million Vietnam dong. Limited application and blankets that temporarily not provided to reduce risk of infection. This is to make us in economic travel lifestyle topic and running on personal entitlement trees. We hope you will enjoy our new services. Thank you. Morning Captain. Thưa quý khách, Vietnam Airlines cung cấp khăn lau tay chứa cồn 65 độ có tác dụng kháng khuẩn. Quý khách lưu ý không sử dụng lau mặt, hướng dẫn cẩn thận cho người già và trẻ em đi cùng trước khi sử dụng. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we are serving antibacterial hand wipes containing 65% alcohol. We don't use on your face and keep out of children's drinks. Thank you. Xin kính chào quý khách. Thay mặt cho hãng hàng Việt Nam, thành viên Liên minh Hàng không SkyTeam, cơ trưởng Nguyễn Văn Hưởng, tiếp viên trưởng Thanh Bình và phi hành đoàn xin kính chúc các một mùa Giáng sinh vui vẻ và một năm mới hạnh phúc. Chúng tôi rất hân hạnh được chào đón quý khách trên máy bay Airbus A350. Chuyến bay mang số hiệu VN214 từ thành phố Hồ Chí Minh tới thủ đô Hà Nội. Thời gian bay đến sân bay quốc tế Nội Bài dự định là 1 giờ và 45 phút bay. Xin cảm ơn và kính chúc các chuyến bay tốt đẹp. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Vietnam Airlines members SkyTeam Alliance, Captain Nguyễn Văn Hưởng, Purser Thanh Bình and all crew members would like to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. It's a pleasure to welcome you on board our Airbus 350
flight number VN214 from Ho Chi Minh City to Hanoi. Our estimate flight time to Nội Bài International was about 145 minutes. Thank you, enjoy your flight. 300 hành khách mỗi chuyến. Thời gian ngắn 300 hành khách mỗi chuyến. Máy bay Airbus A350 tôi đi chuyến về từ thành phố Hồ Chí Minh hàng ghế này được có 9 ghế, mỗi ghế có một màn hình, một bàn, một bàn ăn này, một hộp có chứa đồ. Đây ở ngoài phía trên thì có nhắc nhở nó không điện thoại, không máy tính, rồi thắt dây an toàn, rồi có mặt nạ phòng mặt nạ lúc mà đây màn hình đây, đây là để bàn này, lật ra cái bàn để bàn ăn, đánh gấp lên cho vào. Mở ra thì cất cánh, đóng lại không được gì. Một cái đồ rất thông minh. Mỗi một chiếc máy bay này chứa được 300 hành khách và phi hành đoàn cùng phục vụ. Đèn thì chiếu áp trần dọc cạnh. Đừng nói là không thể chơi vào đâu được nữa. Được rất nhiều. Máy bay A350, máy bay Boeing Airbus là phải về nhà thôi. Dạ, chào các anh chị ạ, cảm ơn các anh chị ạ. Rồi, xin cảm ơn Vietnam Airlines đã cho tôi một chuyến đi an toàn. Đây, ôi, động cơ của nó to. Động cơ của nó thì phải đường kính này nó 4-5 mét.